Đi lại Minh Trung chào mọi người nhé. Mình tiếp tục là sửa mạch điều hòa nhé. Mời mọi người. Hả?
Con mỏ hàn này tốn điện ghê. Kinh tế. Nén lên 400 nha. 400, 250.
Gửi lại Minh Trung chào mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.